Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong cái bài kỳ này tôi sẽ mang đến cho các bạn cái kinh nghiệm của mình về 5 cái hành động rất là nhỏ, rất là đơn giản. Nhưng cái kết quả mà những hành động này mang lại thì phải gọi là rất là hú hồn luôn á. Thậm chí là mình nhìn cái kết quả mà mình nổi da gà luôn á các bạn. Thiệt, đây là cái cảm giác rất là thật luôn á. Tại sao nhìn cái kết quả của những cái hành động nhỏ này lại phải nổi da gà? Tại vì nó vô cùng bất ngờ các bạn. Nhiều khi á, mình thực hành theo những cái cách này á, ngay từ đầu mình không có nghĩ cái gì cao xa hết á, mình không có tính cái gì dữ dội hết á, để rồi cuối cùng hết những cái thành quả, những cái kết quả tới đó các bạn, nó ngỡ ngàng luôn á, mình không lường trước được luôn á, thiệt. Thôi bây giờ mình vô cái hành động số 1 các bạn nha. Rồi, thưa quý vị và các bạn, đây là cái điều nhỏ nhoi số 1 nhưng mang lại cái kết quả hú hồn. Cái kết quả phải gọi là dã man con ngang, và nó giúp được rất nhiều trong cuộc sống của chúng ta. Kể cả người đi làm, kể cả người đi học, kể cả người có tiền, kể cả người ít tiền, thì cái trạng thái hú hồn này sẽ mang đến cho cái chất lượng sống của các bạn một cái viễn cảnh phải gọi là tuyệt vời luôn các bạn. Tôi đang nói tới cái gì vậy? Tôi đang nói tới cái cách mà một cái hành động nhỏ xíu này thôi có thể giúp các bạn đạt được cái trạng thái xuất thần khi các bạn làm việc. Các bạn có bao giờ hình dung một cái trạng thái xuất thần khi làm việc chưa? Đó là lúc mà các bạn sẽ cảm thấy các bạn làm rao. Các bạn, trời ơi, sáng tạo một cách dã man luôn. Giống như là các bạn lên đồng vậy đó. Cái gì các bạn cũng làm được, và các bạn làm rất nhiều, rất chất lượng, rất sáng tạo mà không mệt, thậm chí là càng làm càng hăng. Có bao giờ các bạn ở trong cái trạng thái đó chưa? Tôi tin rằng với nhiều người trong các bạn lâu lâu chúng ta rớt được vào cái trạng thái đó, và chúng ta luôn luôn ước rằng giá như ngày nào mình cũng rớt vào được cái trạng thái đó. Nhưng đâu có dễ, thường lâu lâu mới được thôi. Còn đa số chúng ta làm việc rất là khó, nhiều khi rất là stress và nó chán chán nữa, đúng không? Vậy thì làm như thế nào để một lần nữa rớt vào được cái trạng thái xuất thần đó? Thì cái hành động nhỏ này nè sẽ giúp các bạn làm được chuyện đó. Đó là hãy biết bảo toàn năng lượng của các bạn, đặc biệt là trong đầu ngày. Một trong những cái yếu tố tiên quyết để rớt vào cái tình trạng xuất thần khi làm việc hay là học hành, mà cái tên khoa học của nó là flow state đó các bạn, trạng thái dòng chảy á. Một cái trạng thái mà bạn ở trong đó đó, thì não của bạn nó tiết ra vô vàn những cái loại hormone gây kích thích và hưng phấn, giống như là mình đang phê thiệt vậy đó các bạn. Đây là cái trạng thái hiếm hoi mà não mình nó tiết ra hàng loạt các hóa chất gây hưng phấn, kích thích mình làm việc và vui vẻ và hạnh phúc. Nào là dopamine, nào là endorphin, nào là serotonin, rồi lâu lâu có oxytocin. Các bạn phải hiểu nha, đây là những cái hormone hạnh phúc, và thường á, những cái hoạt động khác nó sẽ tiết ra từng loại thôi. Còn cái này nó tiết ra một nồi luôn các bạn. Nên tôi biết là nhiều người trong các bạn rất thèm cái trạng thái xuất thần này, một cái trạng thái đáng ao ước á. Và cái cách tiên quyết để rơi vào cái trạng thái này đó là bạn phải bảo toàn được cái năng lượng trí não của mình, đặc biệt là vào đầu ngày. Bạn đừng làm gì tổn hại hay là lãng phí cái sự tập trung của các bạn, nhất là vào đầu ngày. Sáng sớm đừng có check email, đừng có lên mạng xã hội hóng những cái drama, đừng có đọc những cái bài báo tiêu cực, đừng có kiếm chuyện cãi vã với người này người kia. Đó là những cách rút năng lượng của các bạn. Và khi mà các bạn đã hao hụt một cái phần năng lượng rồi á, thì các bạn bước vào các bạn làm việc vô cùng khó để đạt được cái trạng thái xuất thần khi làm việc. Thiệt luôn á các bạn, không thể được. Với bản thân tôi nha, buổi sáng sau khi thức dậy, sau khi đánh răng, sau khi đọc vài trang sách, ngồi và tập thở bằng cơ hoành đó các bạn. Từ đó trở đi, tôi luôn ở cái trạng thái là tôi bảo vệ cái năng lượng của mình. Tôi không lên Facebook, tôi không chơi game, tôi không đọc những cái tờ báo tiêu cực. Nếu có những bài báo tôi đọc là những bài báo tôi đã lưu sẵn từ ngày hôm trước, và tôi tin chắc bài báo đó không rút năng lượng và rút cảm xúc của tôi. Tôi phải bảo toàn các bạn, để rồi vô đúng 8 giờ cái mức năng lượng, trí lực của tôi nó vẫn còn đảm bảo. Thì tôi cứ làm, cứ tập trung. Như vậy mà nó lại dẫn cho chúng ta tới cái trạng thái xuất thần được. Và cái trạng thái đó nó làm cho những cái sản phẩm mình làm ra rất chi là chất lượng các bạn ơi. Tôi nói không phải là ngày nào mình cũng rớt vào được cái trạng thái đó, nhưng bạn sẽ gặp cái trạng thái đó thường xuyên, gặp nhiều hơn hẳn so với những người bình thường. Vậy thì cái điều nhỏ nhặt số 1 nhưng mang lại kết quả hú hồn này, thực ra lại là một cái điều mà tôi nói các bạn là hãy đừng làm, chứ không phải là làm. Đừng lãng phí cái trí lực, cái cảm xúc và cái năng lượng của mình, đặc biệt là vào đầu ngày, cho những cái điều nhảm nhí, cái điều rất nhỏ, đúng không các bạn? Thậm chí là rất dễ nữa, nhưng hãy làm hàng ngày đi, rồi các bạn sẽ thấy cái chất lượng công việc, cái chất lượng học hành của các bạn sẽ tăng lên dã man lắm. Các bạn muốn giải trí thì hãy để cuối ngày á, thì các bạn để sau đi. Còn đặc biệt là đầu ngày á, hãy dành năng lượng
cho những công việc của các bạn đi. Các bạn sẽ thấy mình làm rất nhanh, làm xuất thần luôn, rất nhiều lần như thế. Thì khi mà chất lượng công việc nó tăng lên thì các bạn nhìn mà xem, vị trí, nghề nghiệp, thậm chí là tiền bạc của các bạn phải tăng chứ, đúng không? Nha, cái đầu tiên này rất quan trọng luôn á. Rồi, đây là cái hành động nhỏ thứ hai, cũng là một hành động nhỏ xíu nhưng mang lại cho chúng ta từ 3 cho tới 4 cái lợi mà rất là dễ thấy. Đầu tiên là bạn có thể phát triển được trí nhớ của mình, phát triển sự tập trung và đặc biệt là bạn trở thành một cái người giao tiếp cực kỳ đáng tin cậy luôn. Chỉ một cái hành động nhỏ thôi là có cái đó đó. Ghê không? Thế thì đố các bạn biết đó là gì? Mà thôi tôi nói luôn đi, đố làm gì cho mệt. Các bạn để ý giùm tôi cái điều này ha. Khi các bạn tiếp nhận một cái thông tin gì đó đó, hãy cố gắng chậm lại và ráng nhẩm lại cái thông tin đó ở trong đầu. Vậy thôi, nhưng nó sẽ giúp các bạn có hết 3 cái lợi mà tôi vừa truyền tải đến các bạn đó. Các bạn ráng tập trung theo tôi nha. Bây giờ tôi sẽ minh họa cho các bạn một cái phần thị phạm. Các bạn phải coi hết cái phần thị phạm này thì các bạn mới hiểu đúng được cái lợi của cái phương pháp này ha. Như các bạn thấy ở trên màn hình là một cái đoạn ngắn của một cái bài báo, và tôi đọc tới cái đoạn này thì tôi quá ư là tâm đắc. Đó là cái gì? Kobe Bryant bắt đầu dậy và luyện tập thể dục vào khoảng 4 giờ 30 phút sáng. Chấm. Sau đó anh bắt đầu chạy cho đến 6 giờ. Chấm. Tiếp theo anh nâng tạ trong khoảng từ 6 tới 7 giờ. Và cuối cùng anh tập ném khoảng 800 cú ném cho đến 11 giờ. Như các bạn biết là Kobe Bryant là một cố danh thủ bóng rổ rất nổi tiếng, một huyền thoại của môn bóng rổ. Nếu các bạn có quan tâm môn này các bạn sẽ biết. Thì ví dụ đọc một bài báo, tiếp nhận một thông tin đó, đọc cái đoạn này thấy tâm đắc, đúng không? Nhưng nếu mà chỉ tâm đắc thôi thì cái level của mình nó chỉ ở mức bình thường thôi, nó chưa tới cái mức hú hồn hay là cái mức nổi da gà. Thưa quý vị và các bạn thêm vào đó một hành động nhỏ xíu này cho tôi. Đó là nhẩm lại những gì mình vừa mới tiếp nhận. Thì trí nhớ của các bạn sẽ tăng lên một cái đẳng cấp mới. Cái sự tập trung của các bạn sẽ tăng lên một cái đẳng cấp mới. Và kỹ năng giao tiếp điềm tĩnh của các bạn sẽ tăng lên một cái đẳng cấp mới. Ví dụ, khi đọc có mình ráng mình tập trung và mình đọc xong đó mình thử mình nhắm mắt lại, mình suy nghĩ coi, mình nhẩm coi mình vừa đọc cái gì. Bài này nói về Kobe Bryant đúng không? Ảnh dậy vào lúc 4 giờ 30 phút sáng. Bây giờ tôi đang ráng tôi nhớ lại cho các bạn nè. Đúng không? Dậy 4 giờ 30 phút sáng, rồi chạy cho tới 6 giờ. Rồi nâng tạ từ 6 cho tới 7 giờ. Và sau khoảng thời gian đó cho tới 11 giờ là ảnh bắt đầu ném những cái tập 800 cú ném trong môn bóng rổ. Các bạn thấy không? Mình cảm thấy nó sâu sắc hơn. Mình nhớ được cái tri thức này vô đầu các bạn. Chỉ việc đơn giản là khi đọc thì cố gắng tập trung, và sau đó gặp một cái gì đó tâm đắc, một cái thông tin nào đó tâm đắc mình nhớ lại. Thì cái đó là luyện hai cái cùng lúc rồi. Một là trí nhớ, hai là sự tập trung. Nhưng khi mà mình nhẩm lại như vậy mình mới phát hiện ủa, ông này, ổng ăn sáng hả ta? Hình như cái bài báo này thiếu cái việc viết ổng ăn sáng. Đúng không? Thế thì cái bài báo này mình chỉ tin vừa vừa thôi, mình không nên tin quá nhiều. Tại vì người ta viết theo cái kiểu mà nó liền mạch quá thì quãng thời gian sinh hoạt cá nhân này nọ rồi sao? Mình bắt đầu có cái sự nghi ngờ. Dần dần các bạn, tư duy của mình mình phát hiện ra, bén nha, tư duy của mình trở nên sắc bén, phát hiện ra những điều bất thường từ lúc nào mình không hay. Đó, các bạn thấy không? Nhỏ xíu thôi các bạn, mà nó giúp các bạn rất nhiều luôn. Cái tư duy của các bạn một ngày nào đó bạn phát hiện ra, sao mình phát hiện ra nhiều cái nó rất bén nhọn các bạn. Và khi mà áp dụng cái này trong giao tiếp rất là tuyệt vời. Ai đó nói với bạn một cái gì đó, bạn nghe và bạn hãy cố nhẩm trong đầu mình những gì họ nói, vậy thôi. Thì cái độ hiểu biết sâu sắc của các bạn với cái lời nói của người khác nó tăng lên rất nhiều. Bạn lúc nào cũng điềm tĩnh hết. Bạn điềm tĩnh lắm, bạn không bao giờ giành nói. Tại vì bạn không bao giờ có cái nhu cầu là đợi người ta nói xong là bạn nói lại liền. Người ta nói xong bạn nhẩm trong đầu, chắc lọc được cái chính của người ta, rồi sau đó bạn mới trả lời lại. Bạn trở thành một cái người vô cùng điềm tĩnh luôn, tôi nói thiệt á. Mà người ta mê mấy người điềm tĩnh vậy nha. Cái hành động nhỏ số 2 này kết quả cũng hú hồn đó. Bây giờ mình qua hành động nhỏ số 3 ha. Rồi, đây là hành động số 3, một hành động siêu nhỏ luôn nhưng giúp chúng ta vô cùng bình an. Và cái hành động này sẽ lấy của chúng ta đâu đó chừng 10 giây thôi. Yên tâm đi, bình an lắm các bạn. Đó là gì? Mỗi cuối ngày các bạn hãy cố gắng cho điểm cái ngày của mình. Ví dụ, ngày hôm nay tốt thì hãy cho cái điểm là tốt. Ngày hôm nay bình thường không có gì nổi bật, hãy cho điểm cái ngày của mình là bình thường. Ngày hôm nay mà xấu quá, buồn, không có vui gì cả, hãy cho cái điểm là cái ngày không tốt. Ngày nào cũng cho hết các bạn. Hãy tặng bản thân mình 10 giây để chấm điểm cái ngày của mình. Thế thì các bạn để ý mà xem, sau một tháng các bạn nhìn lại cái lịch của mình, tốt, không tốt và bình thường, đúng không? Các bạn sẽ thấy đại đa số các ngày là bình thường. Các bạn thử mà xem, tại sao nhìn cái bảng đó lại giúp mình bình an các bạn? Tại vì rất nhiều người trong chúng ta có cái bệnh là cái bệnh thổi phồng những bất hạnh. Đôi khi có những tháng, tôi nói thiệt các bạn
20 ngày chúng ta bình thường, 6 ngày chúng ta rất vui và chỉ có 4 ngày là chúng ta buồn thôi. Nhưng rất nhiều người chỉ có 4 ngày đó thôi mà họ phóng ra, họ làm như cả tháng của họ là vứt đi vậy. Như vậy là bậy lắm luôn với cuộc đời của mình đó. Bậy lắm luôn á. Hãy tặng bản thân mình 10 giây mỗi ngày để chấm điểm đi. Để nhìn lại, thống kê lại cuộc sống của mình và biết mình không có bất hạnh như mình nghĩ đâu. Mình nhìn thấy được tổng cục, toàn cục cái cuộc sống của mình. Các bạn thấy không? Một hành động nhỏ xíu mà mang lại cái kết quả hú hồn. Và sau đó mình sống những cái ngày tháng tiếp theo. Mình cảm thấy ngày hôm nay tôi buồn đúng không? Không sao. Chả sao cả. Vì tôi biết mình sẽ còn mấy chục ngày khác bình thường. Và sẽ có những cái ngày vui nó tới. Mình nhìn được một cái góc nhìn, một cái view đó các bạn, rất là toàn cảnh với cuộc sống của mình luôn. Hay lắm các bạn. Ráng thử đi nha. Và đương nhiên sẽ có những bạn nhìn thấy cuộc sống của mình mà nỗi buồn nhiều quá. Thì ít nhất cái bạn đó nó cũng cho bạn một cái nhìn nghiêm túc. Đời mình buồn nhiều nha. Phải làm cách nào đó, tập thể dục đi, ngủ sớm hơn đi, ví dụ vậy. Để mà lấy lại cái cân bằng trong cuộc sống này nha. Mình hiểu về cuộc đời của mình nó quan trọng lắm. Còn ai mà một tháng mà hết 1/3 ngày trở lên là vui thì cảm ơn cuộc đời đi mấy ông nội ha. Rồi thưa quý vị và các bạn, đây sẽ là cái hành động số 4 của cái bài này. Một cái hành động thực ra nó cũng bình thường, nó cũng không có quá là vất vả, thậm chí là nhẹ nhàng. Nhưng bạn có thói quen làm cái hành động này mỗi ngày đó, thì thưa quý vị và các bạn, cuộc sống của các bạn sẽ ở một cái mức siêu an toàn. Các bạn vẫn có những rủi ro đó, nhưng nó ít lắm. Và không bao giờ mình mắc phải những cái sai lầm phải gọi là ngu ngốc. Không bao giờ mình phải chịu những cái rủi ro mà vớ vẩn các bạn. Cái sự hú hồn về hiệu quả của cái này á, tức là nó nâng cái độ an toàn của cuộc đời của các bạn lên một cái tầm cao vượt trội so với người khác. Vậy thì đó là cái gì? Bạn tập cái này giùm tôi nha. Trước khi bạn quyết định một cái gì đó, đặc biệt là những chuyện hệ trọng nha. Trước khi ra một cái quyết định, bạn phải liệt kê được ít nhất là 3 cái rủi ro từ cái quyết định đó. Ít nhất nha, còn nếu được càng nhiều thì càng tốt. Đó là một cách để giúp cho bạn được an toàn. Tại sao tôi lại nói như vậy? Bây giờ mình lấy một cái ví dụ về đầu tư đi. Có ai đó rủ các bạn đầu tư vào một cái đồng tiền điện tử nào đó và họ bảo là chắc chắn một tháng bạn sẽ được 10%, tức là cao vượt trội so với ngân hàng đúng không? Ok, đã quá, bỏ tiền ra và mỗi tháng cứ lãnh lại, mua về không bỏ đúng không? Nhưng khoan, đừng có vội ra quyết định các bạn. Đừng vội ra quyết định. Hãy bình tâm dành một ngày đi. Liệt kê ra, suy nghĩ ra ít nhất 3 cái rủi ro, 3 cái hiểm nguy từ cái quyết định này. Ví dụ, một, nếu người ta không thực hiện được cam kết này, họ hứa là 10% đúng không? Nếu họ không trả được 10% thì mình đòi tiền ở đâu? Đó là cái rủi ro thứ nhất. Cái rủi ro thứ hai, thử suy nghĩ đi, rất là dễ, suy nghĩ ra. Thứ hai, giả sử cái tiền mà mình đầu tư này là tiền mình vay đi. Sẽ như thế nào nếu tới cái thời hạn mà mình phải trả cái tiền vay, tiền lãi á, mà ở bên kia, ở cái bên đầu tư họ không có trả tiền lời cho mình. Thế thì mình đào đâu ra tiền để trả nợ ngân hàng? Đó là cái thứ hai, cái rủi ro thứ hai. Cái rủi ro thứ ba, cái lo sợ thứ ba là ví dụ mình có thể suy nghĩ đơn giản là cái dự án mình đang tham gia nó có hợp pháp hay không nhỉ? Nếu mà nó không hợp pháp thì ai bảo vệ mình, ví dụ vậy. Các bạn cứ ngồi suy nghĩ. Các bạn có thể lên Google tham khảo, hỏi người này người kia. Nhưng điều đặc biệt là trước khi mà tham gia một cái gì đó, bạn bắt buộc phải nhìn ra được những cái rủi ro. Và bạn phải giải quyết hay là có câu trả lời hợp lý và đúng đắn cho từng cái rủi ro này thì mình mới tham gia. Còn mình cảm thấy những cái rủi ro này không có cách nào để vượt qua được thì không tham gia. Vì bạn đang tham gia một cái dự án nào đó mà bạn cầm cái lưỡi dao thì chắc chắn là bạn bị đứt tay rồi. Còn mấy cái thằng khác nó cầm đằng chui, nó cầm cái cán dao. Thì bạn tưởng tượng đi, ai là người đứt tay? Chỉ có bạn đứt tay rồi, rủi ro quá cao. Thì như vậy là dại dột các bạn, đúng không? Rất nhiều người tâm sự với tôi, họ mua những cái bất động sản đó, khi mà họ tới họ nhìn họ thấy đẹp quá và họ bị mờ mắt luôn các bạn. Cuối cùng hết các bạn biết không, tôi chỉ vẽ ra vài cái rủi ro thôi đó là họ đã toát mồ hôi rồi. Ví dụ như ở đó không có bệnh viện, không có trạm xá. Tôi nói là ở gần đất vườn như thế này, giả sử lúc mà đau bụng đi thì chạy đi mua thuốc tây ở đâu? Không có. Mà xung quanh đây rắn rít cũng rất nhiều. Giả sử bị con rắn nó cắn đi rồi đi cấp cứu ở đâu? Đây là những cái mình tưởng tượng thôi. Nhưng mình cũng phải suy nghĩ ngay từ đầu. Để lỡ nó xảy ra thì mình còn biết đường mình ấy chứ. Nếu mà mình đặt ra một cái rủi ro mà mình cảm thấy là không có cách nào để giải quyết cái rủi ro đó thì tuyệt đối không ra quyết định này. Vì nó xảy ra thì sao? Đúng không? Tất cả những cái quyết định mà bạn phải đầu tư một cái gì đó, bạn phải bỏ ra một cái gì đó trước, đặc biệt là tiền, công sức, thời gian gì đó, bạn phải nhìn thấy được tất cả rủi ro. Và tôi đã hướng dẫn với các bạn trong nhiều bài rồi đó. Lên YouTube, lên Google gõ rủi ro cộng thêm cái từ khóa mà các bạn đang tham gia. Ví dụ
rủi ro khi đầu tư tiền ảo, rủi ro khi đầu tư chứng khoán, rủi ro khi đầu tư bất động sản, ví dụ như vậy. Tất cả những thứ mà bạn phải mất một cái gì đó, bạn phải bỏ ra một cái gì đó. Nếu bạn không nhìn thấy rủi ro và bạn không giải quyết được hết tất cả những rủi ro ngay trước khi mà tham gia cái đó, thì bạn thua là cái chắc. Bạn thua là cái chắc. Và bạn đang đặt cuộc sống của bạn vào nguy hiểm đó. Nên nhớ kỹ nha, đây nên là một cái thói quen mà nó đi xuyên suốt cuộc sống của các bạn. Ra một cái quyết định gì đó, phải nhìn thấy ít nhất 3 rủi ro. Và nếu được nhìn càng nhiều rủi ro càng tốt. Và sau đó hãy cố giải quyết từng cái rủi ro này, coi coi giải quyết được hay không. Nếu không giải quyết được, đừng tham gia. Tại vì tham gia rồi thì có chừng là mắc kẹt ở đó đó. Nhớ kỹ chuyện đó nha. Rồi, thưa quý vị và các bạn, chúng ta đang dịch chuyển tới cái điều cuối cùng cái điều cuối cùng trong danh sách 5 điều nhỏ nhoi, đơn giản. Thực ra thực hành những cái điều này nó không khó các bạn. Quan trọng là cái sự nhất quán đó. Các bạn cứ làm hàng ngày đi. Tự nhiên một ngày đẹp trời mình nhìn lại mình thấy mình thay đổi ghê lắm. Và đặc biệt là mình thay đổi thật là to lớn, nhưng từ một cái gốc nhỏ bé thì nó vui lắm các bạn ha. Nên đây là một trong những bài mà tôi rất vui khi mà tôi thu với các bạn. Mình bỏ ra rất là ít nhưng mà mình gặt hái lại rất là nhiều ha. Vậy thì thôi, bây giờ mình làm nốt luôn cái điều thứ 5 trong cái bài này là gì ha. Thực ra cái điều thứ 5 này là cái điều mà nó nối dài của cái điều thứ nhất. Lẽ ra là tôi không có thu cái phần thứ 5 này đâu, nhưng mà tôi thấy là nó là vấn đề của quá nhiều người, nên tôi phải cắt riêng ra một khúc nhỏ nhỏ để tôi làm. Và chỉ riêng cái khúc nhỏ nhỏ này thôi cũng đã giúp ích được cho rất nhiều người rồi. Đó là cái việc gì? Mình đừng có dành cái khoảng thời gian đầu ngày, cái khoảng thời gian quý giá và yên bình nhất của mình để mà mình check mail các bạn. Tôi biết có nhiều bạn vừa mới thức dậy phát là check mail liền rất là kỳ cục luôn á. Tại sao cái việc này là kỳ cục? Để tôi lấy cho các bạn một cái câu nói của một tác giả. Một lần tình cờ tôi đọc được cái quan điểm này và tôi rất là tâm đắc các bạn. Đó là một cái quan điểm của bà Jocelyn K. Clay. Thì bà nói là bạn dành cái thời gian tốt nhất trong ngày để mà check mail, thì có khác nào bạn lấy cái khoảng thời gian vàng của mình để mà dành cho những ưu tiên của người khác không? Mail là từ người khác gửi cho bạn mà. Bạn ưu tiên cái lúc quý nhất của bạn luôn cho ưu tiên của người khác. Thế thì cuộc sống của bạn trọng tâm ở đâu? Đồng ý, mình sống là để mình mang giá trị cho người khác, nhưng mình không thể nào bạn bảo là tôi quên sạch chăm sóc tâm trí hay là sự hạnh phúc của mình được. Mình không thể nào cho thứ mình không có các bạn. Thế thì các bạn phải bắt đầu bằng cái việc tự yêu bản thân mình, trân trọng những cái sự ưu tiên của mình, rồi sau đó bạn mới có năng lượng bạn làm những thứ cho người khác chứ. Mới mở mắt ra, bật cái mail lên xem liền, coi có gì không. Chẳng khác nào cuộc sống của bạn không vì bạn bỏ bê bạn luôn. Và các bạn nhìn lại mà xem, nhiều người bây giờ như vậy lắm. Thực sự các bạn, nhiều người bây giờ như vậy lắm. Tự nhiên cái mở mắt ra là ưu tiên chuyện của người khác. Vậy mà cũng được. Thực sự nên thôi, tôi nói rồi, quãng thời gian quý giá nhất trong ngày hãy dành cho bản thân đi. Tập thể dục, tập yoga, đọc những trang sách để gia tăng kiến thức, hay là đi trồng cây, đi tưới cây gì đó, cái khoảng thời gian vừa mới thức dậy đó. Còn không thì nấu một bữa ăn thật ngon cho mình và gia đình, làm một cái gì đó để chăm sóc mình đi các bạn. Các bạn để 9 giờ các bạn check mail, đâu có ai bị gì đâu. Còn không có để cho chắc cú khoảng 4 giờ cho tới 5 giờ ngày hôm trước bạn check mail đi, bạn check hết đi, trả lời hết đi, để ngày hôm sau cái mail nó ít lại. Tại vì rất nhiều người họ gửi mail cho bạn, họ gửi ngoài giờ làm việc mà, nên họ cũng hoàn toàn có thể chấp nhận được nếu bạn trả lời trễ 1-2 tiếng vào buổi sáng hôm sau. Đâu có gì đâu, đúng không? 9 giờ rưỡi bạn mới check mail, bình thường các bạn. Nên nó đương nhiên, đây là kinh nghiệm của tôi thôi. Nhưng mà tôi cảm thấy nếu đầu ngày mà mình dậy, mình check mail nó nặng nề lắm. Nhiều khi trúng mấy cái người mà nó vô lý, mấy cái người mà mang năng lượng tiêu cực thông qua email mình chịu không nổi luôn thiệt. Nên thôi, bảo toàn cái đó đi các bạn nha. Cái phần số 5 này là cái phần nối dài của phần số 1 Không làm cái việc nhỏ này thôi thì mình đã có một cái sự bình yên hú hồn rồi ha. Và tôi biết có nhiều người không làm được cái này tốt thì tôi đã từng chỉ một đứa em của tôi. Đó là sau ngày làm việc thì xóa cái app email đi. Rồi tới khi vô cái giờ làm việc tầm 9 giờ bắt đầu hãy cài lại cái app mail. Tại vì người ta check mail trên điện thoại nhiều lắm ha. Tới cái giờ làm việc hãy cài lại. 9-10 giờ sáng hãy cài lại. Còn thậm chí là tuyệt đối luôn chỉ check mail trên máy tính thôi, không check mail trên điện thoại ví dụ vậy. Thì mình đòi lại cái sự bình yên của mình nhiều lắm các bạn nha. Đó là cái điều thứ 5. Thế thì bây giờ thì chúng ta sẽ ôn lại sơ sơ 5 điều mà chúng ta đã trải qua trong ngày hôm nay các bạn ha. 5 hành động nhỏ xíu luôn nhưng mang lại kết quả cực kỳ tuyệt vời, thậm chí là nổi da gà với cái sự thay đổi luôn. Mà đương nhiên phải trải qua rồi mới hiểu, còn không hiểu được đâu. Nên điều quan trọng nhất vẫn là sự thực hành của chúng ta thôi ha. Tôi chiếu 5 điều ở trên màn hình để các bạn ôn lại. Rồi ok, bây giờ thì cái bài kỳ này thì tôi xin phép được tạm dừng tại đây các bạn ha.
Rất cảm ơn, rất trân trọng và rất yêu quý tất cả quý khán thính giả đã dành thời gian đồng hành với tôi trong những cái bài giảng trên YouTube của Web 5 ngày, cũng như là những cái audio podcast Tri Kỷ Cảm Xúc. Phải gọi là tôi biết ơn lắm luôn các bạn. Tôi hạnh phúc lắm. Không có dễ để mà sống một cuộc đời và được nhiều người yêu quý. Nên là khi nào mà tôi còn làm video thì tôi luôn làm với cái tâm thế trân trọng những cái điều này, và tôi luôn muốn làm những cái chủ đề mà tôi tin rằng có ích trong đời sống của chúng ta. Mặc dù có thể là sẽ không nhiều người xem nhưng mà không sao cả. Tôi làm những gì mà tôi tin tưởng nhất là tốt nhất cho các bạn, và cái bài này là một cái dạng như thế. Mong là các bạn sẽ gặt hái được một cái thành quả nào đó, và nếu được như vậy thì quá vui rồi ha. Ok, bây giờ thì chúng ta tạm chia tay nhau, và tuần sau chúng ta sẽ lại gặp nhau ha.